Khánh Duy xin mến chào quý vị khán thính giả đang nghe chuyện trên kênh audio Kiếm Hiệp thân mến. Mời quý vị và các bạn chúng ta tiếp tục đến với tập tiếp theo, tập 89 của bộ truyện tiên hiệp đặc sắc Đế Tôn, tác giả Thạch Trư, qua giọng đọc của Khánh Duy. Mời quý vị và các bạn chúng ta cùng tiếp tục theo dõi diễn biến của câu chuyện. Lại nói lúc bấy giờ, sau khi một hồi phân tích, Giang Nam đã đưa ra quyết định chỉ có đi đế chiến chi địa xem có thể tìm được Ô Minh Thần Thủy hay không. Giảng lão đệ, đế chiến chi địa cực kỳ nguy hiểm, không có thực lực cường đại như thần ma, thiên thần, tiến vào trong đó rất khó tự vệ. Chu Thập Tam thấy hắn cố ý đi đế chiến chi địa trước, thở dài, chỉ rõ phương hướng, lên bồng bềnh mà đi. Hắn cười nói: nếu ngươi hồi tâm chuyển ý, muốn đi đào phần mộ hoặc là cướp bóc ma thần Minh Hà Chi Thủy, liền đi Trầm Luân địa ngục tìm ta đi trước một bước đấy. Giang Nam đưa mắt nhìn hắn đi xa, thầm nghĩ: nếu đi đế chiến chi địa thật sự nguy hiểm, ta đây liền trở về Huyền Minh Nguyên Giới. Đột nhiên một cỗ khí tức kinh khủng xa xa truyền đến. Giang Nam trong lòng vừa động, quay đầu mà nhìn lại, chỉ thấy mấy chục chiếc lôi thuyền cự hạm chạy nhanh trên Vạn Thi Lộ, hùng hổ đánh tới. Tam Dương luyện ngục thật là âm hồn bất tán mà. Ta vì bọn họ bắn nổ tung một vòng Thái Dương, bọn họ ngược lại không biết cảm kích ta, còn tới truy sát ta nữa. Oanh! Từng đạo ma quang phá không đánh tới, uy năng thật mênh mông. Lúc này Giang Nam tới lên Thiên Dực Thần Chu, gào thét bay đi, né tránh ma quang đánh tới. Xích Viêm thần tộc kia, tên tiểu quỷ chó chết kia, ngươi hủy diệt Thái Dương của chúng ta, ta diệt ngươi 9 tộc của nhà ngươi. Rất nhiều cường giả của Tam Dương luyện ngục như Đại Tế Tiểu hiển nhiên là không giết chết, thề không bỏ qua, khống chế lôi thuyền đại hạm điên cuồng chạy tới, phẫn nộ quát lên: tiểu quỷ, chỉ sợ ngươi chạy trốn tới chân trời, chạy trốn tới Chư Thiên Vạn Giới, cũng chỉ có một con đường chết mà thôi. Tên tiểu tử 4 đầu còn không ngừng lại, nhận lấy cái chết đi. Giang Nam mắt điếc tai ngơ, gia tốc hướng đế chiến chi địa bay tới. Hắn thầm nghĩ: những người này đuổi tận không buông, chỉ có thể đi đế chiến chi địa mới có thể bỏ rơi được bọn họ. Lúc này rất nhiều cường giả Tam Dương luyện ngục túc túc ở trong khe hẹp thế giới đuổi giết hắn mấy tháng. Trong khoảng thời gian này, tu vi của Giang Nam thậm chí đạt tới thần đại cảnh viên mãn, tùy thời là có thể đi tới sinh tử đại cảnh. Ở trong kẽ hở thế giới hư không phi hành, không có bất kỳ linh khí, đối với tu vi tiêu hao khổng lồ. Cũng may trong tử phủ của Giang Nam có một ngọn ma linh dịch tạo thành đại hồ, không cần phải lo lắng đến tiêu hao tu vi. Qua một lúc lâu, hắn rốt cục cũng đi tới đế chiến chi địa. Rất xa, Giang Nam liền cảm giác được khí tức vô cùng bị đè nén truyền đến, phảng phất có vô số thiên thần, thần ma đứng vững vàng ở phía trước vậy. Hắn ngẩng đầu nhìn lại, chỉ thấy ở xa xôi phía trước đột nhiên xuất hiện một mảnh đại lục mênh mông không có giới hạn. Chỗ đại lục này rách tung tóe, trên bầu trời hiện đầy tinh cầu bị tàn phá, mà trên mặt đất thậm chí còn có thể thấy được nhiều chỗ đội lên một viên cầu cự đại, rõ ràng là trên tinh cầu rơi xuống, đập đến mặt ngoài của đại lục. Chỗ đại lục này rách tung tóe, thế nhưng tràn đầy một cỗ khí tức thần thánh. Cỗ khí tức thần thánh này không phải cái loại trang nghiêm túc mục như ở trong thánh địa, mà là hết sức rầm rộ. Tam Khuyết đạo hữu có nói, trên phiến đại lục này nguyên vốn cũng là một địa ngục thế giới, tên là Ma Nhai Thiên. Bất quá đáng tiếc chính là Quang Vũ Thần Đế xuất lĩnh cường giả thần giới xâm lấn, đem Ma Nhai Thiên đánh cho tan vỡ, một chút cũng không có sinh cơ. Lúc này Giang Nam khống chế Thiên Dực Thần Chu vọt đi vào. Hắn thầm nghĩ: tiến vào nơi đây, tộc nhân địa ngục sẽ gặp phải khí tức cường giả thần giới áp bách, mà người Chư Thiên Vạn Giới tới đây cũng sẽ gặp phải khí tức của Sa La Ma Đế cùng những địa ngục cường giả khác còn sót lại mà áp bách đi. Vì vậy biến thành một mảnh tuyệt địa. Bất quá Ma Ngục Huyền Thai Kinh của ta xuất xứ từ địa ngục, mà dung hợp tâm pháp Chư Thiên Vạn Giới tính bằng đơn vị hàng nghìn. Hai loại khí tức này áp chế đối với ta hẳn cũng không coi là quá lớn đâu. Thiên Dực Thần Chu cẩn thận từng ly từng tí bay vào trong Ma Nhai Thiên, chạm mặt chính là từng ngọn núi lớn hùng vĩ cao tới mấy chục vạn trượng. Dãy núi phập phồng nguy nga tráng lệ. Bất quá núi này cũng không phải là núi chân chính, mà là đạo tác chi chít ngưng tụ mà thành, tích chứa điện tử nguyên lực vô cùng nồng nặc.
Giang Nam còn chưa đến gần, liền cảm giác được dẫn lực cường đại của địa tử nguyên lực, cơ hồ đem Thiên Dực Thần Chu kéo vào bên trong núi. Nếu bị kéo vào trong núi, liền sẽ lập tức xuất động đạo thần thông này. Thần ma thần thông bộc phát, chỉ sợ trong khoảnh khắc là có thể để cho hắn chết không có chỗ chôn. Ở chỗ này không thể phi hành lung tung được, nếu không nhất định sẽ có đại họa. Giang Nam trong lòng lẫm nhiên, thu Thiên Dực Thần Chu đi bộ tới phía trước. Ở phía sau rất nhiều cường giả của Tam Dương Luyện Ngục đuổi giết đến. Lâu thuyền chiến hạm dừng ở phía ngoài đế chiến chi địa. Chư cường giả hai mặt nhìn nhau, không dám đặt chân vào đế chiến chi địa. Một vị Hoàng Dương Thần Điện đại tế tiểu cao mày trầm giọng nói: nơi đây chính là chiến trường của thần ma. Hai vị đại đế ở chỗ này giao chiến qua. Không nói hai vị đại đế, chỉ nói dưỡng chiếu mộ họ thôi, liền có không ít ma tôn, thần chủ, thiên thần, chân ma. Khí thức thần thông của bọn họ 200 vạn năm cũng không tiêu tán. Chỉ dựa vào chúng ta, chỉ sợ không cách nào xông vào nơi đây được. Đại tế tiểu của Thanh Nghiêu Thần Điện tiếp lời nói: bao năm qua có không biết bao nhiêu cường giả tới đây, ý đồ mượn khí tức nhiều thần ma trong đế chiến chi địa lịch lãm rèn luyện, khiến cho mình có thể đột phá. Thế nhưng hiếm có người có thể sống mà đi ra ngoài được. Thậm chí còn có thần ma tiến vào trong đó, chết ở chỗ này cũng không ở số ít đâu. Những cường giả thần điện khác liếc mắt nhìn nhau, lắc đầu nói: tiểu tử này tiến vào đế chiến chi địa chính là chịu chết rồi. Hắn chịu chết, chúng ta không cần theo hắn đâu. Mấy vị đạo huynh, tiểu tử này cướp sạch thần điện của các ngươi, cũng không có cướp sạch của chúng ta. Xin thứ cho chúng ta không thể cùng các ngươi cùng nhau đi vào được. Cường giả 12 thần điện như Già Lam, Hoàng Dương nhíu mày. Chỉ thấy cường giả những thần điện khác rối rít cáo từ rời đi, chỉ còn lại có bọn họ. Hôm nay làm sao bây giờ? Đại tế tiểu của Già Lam thần điện thấp giọng nói: tiểu tử này cùng tên mập mạp chết bầm kia cướp sạch 12 thần điện của chúng ta. Hôm nay trốn vào trong đế chiến chi địa, đi vào liền chỉ có một con đường chết mà thôi. Không vào mà nói, lại không có biện pháp hướng chủ nhân khai báo được. Một vị tế tiểu thần điện nháy mắt mấy cái cười nói: chúng ta bắt không được tên tiểu tử này, thế nhưng còn tên mập mạp chết bầm kia mà. Không bằng đi đem tên mập mạp kia chộp tới, cũng là một công lớn rồi. Ánh mắt chúng nhân sáng lên, vỗ tay cười nói: hảo, ý kiến hay, ý kiến rất hay. Tên mập mạp kia dung mạo kỳ lạ, chỉ cần hỏi thăm chung quanh khẳng định có thể tìm được tung tích của hắn ta rồi. Ta muốn để cho tên mập mạp kia hối hận vì đã sinh ra trên cái cõi đời này. Chư cường giả khống chế lô thuyền chiến hạm rời đi, mà ở trong đế chiến chi địa, Giang Nam cẩn thận, hắn nhìn đế chiến chi địa từ đằng xa, chỉ cảm thấy bên trong vô cùng hiểm ác, nhưng tiến vào trong đó mới phát hiện sinh cơ giặt rào, không chỉ có sơn thủy hữu tình, hơn nữa còn có sinh linh còn sống. Nơi xa thỉnh thoảng truyền đến từng tiếng thú giống, rồng ngâm, phượng minh. Hắn thậm chí thấy trong rừng sâu núi thẳm có một đầu hỏa điểu khổng lồ dương cánh bay cao, rõ ràng là một đầu tam túc kim ô. Đầu tam túc ô kim này tản mát ra khí thế giống như một thần minh, yêu thần chân chân chính chính vậy. Đầu tam túc kim ô này rơi vào trên tiền phương chỗ hắn, nghiêng đầu cúi người trên dưới đánh giá hắn, yêu khí trấn áp hết thảy. Giang Nam lập tức phong bế khí tức toàn thân, một cử động cũng không dám. Mà đầu kim ô này chưa tính là sinh linh chân chính, là đạo tắc ngưng tụ mà thành, nhưng có một tia linh tính, hẳn là thần tính cùng thần thông của thần ma sau khi chết đi dung hợp lại tạo thành tồn tại cổ quái. Thần tính là thần hồn của thần ma, một luồng thần tính chính là một luồng tàn hồn. Tàn hồn không có ý thức, bám vào ở trên thần thông sẽ tạo thành một loại sinh linh kỳ lạ, tương tự như tam túc kim ô. So sánh với thần khư thiên ma lại càng thêm cao đẳng, nhưng không có oán niệm oán khí, vì vậy không có nhiều tâm tình mặt trái. Thế nhưng loại sinh linh này so với thiên ma nguy hiểm hơn vô số lần. Thực lực của thiên ma mạnh nhất cũng bất quá là hư không thiên ma, tương đương với thiên cung cường giả. Mà chút ít sinh linh này là thần ma thần thông tích chứa một kích toàn lực của thần ma, thực lực mạnh kinh khủng, chỉ sợ chỉ một sinh linh thực lực cũng có thể so với Tịch Ứng Tình, Thái Hoàng Lão Tổ, thậm chí lại còn mạnh hơn. Đầu tam túc kim ô này rất nhanh liền đối với Giang Nam mất đi hứng thú, vỗ cánh liền bay đi. Giang Nam thở phào nhẹ nhõm, lau đi mồ hôi lạnh trên trán. Hắn phong bế khí tức bản thân, vẫn là Giang Tuyết truyền thụ cho hắn bí quyết. Cho đến ngày nay hắn còn chưa phát hiện có thần thông gì so sánh với loại bí quyết này, càng thêm có thể đem khí tức phong bế lại. Hắn tiếp tục đi tới, đột nhiên từ trong vực sâu phía trước nhảy ra một thiểm thử lớn không cách nào tưởng tượng.
Trên ót con cóc này là kim nhãn yêu dị, quanh thân tràn ngập ma khí, há mồm phun ra nuốt vào, linh khí cùng ma khí tràn ngập trong thiên địa. Thật dài khẽ hấp thu, chỉ thấy một vòng tàn nguyệt trên bầu trời đột nhiên bị nó hút tới, cô lỗ một tiếng nuốt vào trong miệng. Mặc dù tàn nguyệt kia bị đánh trong nghiền nát, thế nhưng lớn nhỏ ngàn dặm lại bị thiềm thư này một ngụm nuốt vào. Thấy vậy, trong lòng bàn tay Giang Nam đều là mồ hôi lạnh. Lục Thiềm nuốt vào tàn nguyệt này, ngây người một hồi lâu, đột nhiên lại vừa phun, đem trăng sáng vứt ra ngoài, đầu lưỡi pang một quyển, kéo một đầu khổng tước đang bay qua giữa không trung lại vào trong bụng. Oà oà! Lục Thiềm đắc ý kêu to, tung người nhảy lên, nhảy ra không biết bao nhiêu vạn dặm. Bất quá Giang Nam chỉ thấy thiềm thư này nhảy đến giữa không trung, còn chưa kịp rơi xuống, liền đột nhiên đinh trên không một tiếng. Phía trên không kia có Thái Dương, phía dưới có Thanh Sơn Lục Thủy, có miếu thờ, có cung điện tiên khuyết, còn có mây trắng rằng rạc, tiên hạc ngao du. Đột nhiên hết thảy tất cả biến mất, không thấy gì nữa, hóa thành một trang giấy từ trong hư không vạch xuống, rõ ràng là một bức họa đồ. Bức họa lay động, chỉ thấy Lục Thiềm mạnh mẽ đến đáng sợ kia bị khắc ở trên bức họa này, biến thành một phần của họa đồ. Còn mẹ nó, nơi này rốt cuộc là địa phương nào vậy? Giang Nam thấy một màn vậy, da đầu tê dại, không nhận được tuôn ra một câu nói tục. Bức Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ này ý cảnh cao xa, lão dấu vết một môn thần thông cực kỳ lợi hại, ở trong hư không so với lượng kiếp trận đồ của ta cao minh hơn vô số lần. Sắc mặt của Giang Nam ngưng trọng, hắn một cái liền nhìn ra điểm mạnh của Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ. Môn thần thông này là một môn trận pháp, biểu tượng là một bức họa cuốn, uy lực cực kỳ cường đại, nhưng mấu chốt nhất vẫn là môn thần thông này có thể cắn nuốt những thần thông khác. Mới vừa rồi chỉ Lục Thiềm kia cũng là một loại dấu vết thần thông, chính là bị Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ cắn nuốt, biến thành một phần của Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ. Cái này nói rõ Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ có thể cắn nuốt những thần thông khác, tới tăng cường uy lực của mình. Có thể nghĩ nếu như người tinh thông môn thần thông này đang đối mặt với đối thủ, Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ càng đánh càng mạnh, càng đánh càng hăng, uy lực càng lúc càng lớn, đối thủ của hắn sẽ buồn bực cùng chật vật cỡ nào đây? Lượng kiếp trận đồ của Giang Nam mặc dù cũng cực kỳ cường đại, thế nhưng so sánh với Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ vẫn là kém sắc hơn rất nhiều. Huống chi Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ chính là do vô số đạo tắc ngưng tụ mà thành, so sánh với đạo văn ngưng tụ thành trận đồ, uy lực tự nhiên có khác biệt một trời một vực. Bằng thực lực của hắn bây giờ, đối với tấm Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ này chỉ có thể hâm mộ mà không cách nào mạnh mẽ thu đạo thần thông này được. Hiện tại hắn cuối cùng cũng biết vì sao to gan lớn mật như Tam Khuyết đạo nhân cũng không dám tiến vào Đế Chiến Chi Địa. Đế Chiến Chi Địa căn bản không phải cấp bậc tu sĩ như bọn họ có thể tới được. Nơi này chung quanh tràn ngập thần thông dư ba, vượt xa phạm vi tu sĩ cấp bậc như bọn họ có thể tiếp thu. Hơn nữa, mấu chốt nhất chính là những thần thông này thậm chí xâm nhuộm thần tính của thần ma chết đi, nguy hiểm vô cùng. Đừng nói tu sĩ như Giang Nam, Chu Thập Tam, cho dù Tịch Ứng Tình, Thái Hoàng Lão Tổ có tới đây, chỉ cần hơi không cẩn thận cũng muốn nuốt hận thu chàng. Bất quá trong những thần thông này tích chứa kiến thức cùng giải thích vô cùng phong phú, nếu có thể tinh tế tham tưởng, thế tất có thể tăng tiến Mang Ngục Huyền Thai Kinh của ta rồi. Giang Nam khoanh chân ngồi ở trước mặt Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ, đỉnh đầu xông ra một luồng hắc khí, rơi xuống đất hóa thành ma thần hóa thân. Lại có một ánh lửa bay lên, rơi xuống đất hóa thành Xích Viêm ma thần hóa thân, cùng hắn tham tưởng đạo tắc trong Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ. Hai đại hóa thân cộng thêm bản thể của Giang Nam, tốc độ thôi diễn nhanh hơn. Bất quá đáng tiếc chính là đạo cùng ý của Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ cực kỳ thâm ảo, hẳn là cường giả cấp bậc thần chủ, thậm chí thần tôn lưu lại thần thông, tối tăm và khó hiểu. Giang Nam cùng hai đại hóa thân lặng yên ngồi một lúc lâu, cố gắng đem kiến thức bên trong hóa thành kiến thức giải thích của mình, đau khổ mà thôi diễn. Hắn đã từng thôi diễn thiên dấu vết đạo quấn quanh thân thể ma thần, đối với thần ma đạo tắc đã có giải thích sâu đậm, thế nhưng Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ như cũ để cho hắn cảm giác được cực khổ gấp đôi. Hắn ngồi xuống chính là hơn 10 ngày, Thanh Thiên Bạch Nhật Đồ bỗng nhiên ra một tiếng cuồn cuộn nổi lên, hướng nơi xa thổi đi, biến mất không thấy đâu nữa. Đáng tiếc chỉ kịp thôi diễn ra một góc của cuốn trận đồ này. Nếu như cho ta thời gian, nhất định có thể đem cuốn trận đồ này thôi diễn ra thất thất bát bát rồi, nhận được ảo diệu cắn nuốt những thần thông khác của môn thần thông này. Giang Nam thở dài, tiếp tục đi thẳng về phía trước. Đoạn đường này hắn đi một chút liền ngừng lại, gặp phải dấu vết thần thông của thần ma, liền trực tiếp dừng lại, thôi diễn một phen.
Những thần thông thần ma này cực kỳ nguy hiểm, nếu hơi có động tĩnh trực tiếp tự đánh giết tới đây, có thể nói là sát cơ rất nặng. Vì vậy, đế chiến chi địa mới có thể bị liệt vào cấm địa của địa ngục và chư thiên thế giới. Thế nhưng Giang Nam bởi vì Giang Tuyết truyền thụ cho phương pháp phong ấn khí tức, nên ở trên đường bình an không có việc gì, cũng không kinh động bất kỳ môn thần thông nào, hữu kinh vô hiểm. Hắn thậm chí tiến vào trong đại điện do thần thông tạo thành, đi thăm dò điêu lương bích trụ. Cuối cùng cũng không có kích hoạt đạo thần thông này. Chẳng qua là hắn có nhìn, thế nhưng Giang Nam như cũ đối với vô số thần thông của Ma Nhai Thiên cũng không thể làm gì, căn bản không cách nào mà thu. Sao? Mảnh nhỏ thần binh chi bảo ư? Giang Nam đột nhiên trong lòng trực nhảy, chỉ thấy phía trước có một thanh đại kiếm tà tà cắm trên mặt đất. Đại kiếm đã gãy lìa, thế nhưng như cũ cao tới mấy vạn trượng. Phía trên hiện đầy thần ma đạo tắc hóa thành hoa văn kỳ dị. Bất quá uy năng của thanh đại kiếm này đã mất hết, không có nửa phần uy năng. Thậm chí thần kim cũng bị một loại thần thông kỳ lạ đánh cho biến thành vật liệu đá bình thường. Thần binh chi báo cũng bị tổn hại, có thể thấy được tình hình chiến đấu lúc đế chiến là kịch liệt bậc nào. Bất quá mặc dù đại kiếm này không có bất kỳ uy năng, thế nhưng đạo tắc hoa văn phía trên cũng là một hy thế chi bảo rồi. Hắn thu đại kiếm vào trong tử phủ của mình, lại thấy một bộ phục thi khổng lồ nằm ở trên mặt đất, giống như dãy núi liên miên phập phồng. Đây chính là ma thi, thi thể của thần ma. Trên thi thể mọc khắp những đóa hoa kỳ quái, mà mỗi một đóa hoa đều cao đến ngàn trượng, quỷ dị thế nhưng mỹ lệ. Trong hoa truyền đến tiếng ca mê người, nụ hoa mở ra, chỉ thấy bên trong là một nữ nhi quốc. Ở trong nữ nhi quốc của đóa hoa, từng người thiếu nữ dung mạo xinh đẹp ngân nga ca sướng, trong nước chơi đùa vũ đạo. Tiếng ca động lòng người kia để cho Giang Nam hồn khiên mộng nhiễu, thần không biết quỷ không hay, bất chợt đi tới gần ma thi. Đợi sắp đi tới trước những đại hoa kia, hắn mới chợt cảnh giác, chỉ thấy phía trước từng đóa đại hoa mở ra, lộ ra từng cái miệng to như chậu máu, hiện đầy hàm răng sắc bén. Đợi chờ hắn tiến lên, mà cô gái trong hoa như cũ ngân nga ca sướng dụ dỗ hắn tiến lên. Nguy hiểm thật. Giang Nam bứt ra trở lui, đột nhiên chỉ nghe tiếng nước chảy truyền đến, tiếp theo phía trước một đạo bạch tuyến vọt tới. Trong nháy mắt liền tới chỗ này là sóng lớn cao tới mấy vạn trượng ầm ầm đánh tới. 5 loại sắc thái là Bắc Minh thần thủy so sánh với U Minh thần thủy thua kém một bậc. Giang Nam mới vừa nghĩ tới đây, liền thấy Bắc Minh thần thủy hóa thành sóng gió động trời ầm ầm chụp đến. Có một loại khí thế thiên địa lật úp vạn vật không còn. Hắn vội vàng lắc mình bay lên trời cao, chỉ thấy phía dưới lũ lụt ngập trời, bọc bộ ma thi kia lui về phía trước. Ma thi kia ngâm trong nước rất nhanh, bể hoa khô héo. Cô gái hóa trong hoa hóa thành bụi phấn. Tiếp theo ma thi hổ thực rất nhanh biến thành bạch cốt, sau đó bạch cốt cũng tan rã, biến mất không thấy đâu nữa. Đây chính là uy lực của Bắc Minh thần thủy, bị một đạo thần thông thúc giục, như cũ có thể dễ dàng luyện hóa ma thần chi thể. Bắc Minh thần thủy về phía trước chạy trồm, rất nhanh biến mất cũng không thấy đâu nữa. Trên mặt đất ngay cả một chút tích thủy cũng không có để lại. Xem ra ta muốn ở trong đế chiến chi địa thu U Minh thần thủy, chỉ sợ phải thất vọng rồi. Đó là Mang Ngục Huyền Thai Kinh lưu lại dấu vết đạo tác ư? Ánh mắt của Giang Nam đột nhiên sáng ngời, nhìn về phía nơi xa, chỉ thấy nơi đó nổi lơ lửng một ngọn mang ngục lạnh lạnh, tràn ngập một cỗ khí tức quen thuộc. Đó chính là khí tức của Mang Ngục Huyền Thai Kinh, chính là Mang Ngục Huyền Thai Kinh tạo thành ma ngục. Trong lòng hắn nhảy loạn, vội vàng chạy về phía trước. Giang Tuyết truyền thụ cho hắn Mang Ngục Huyền Thai Kinh chỉ có công pháp phía trước, có thể tu luyện tới thần thông bát trọng cảnh giới. Tâm pháp phía sau là Giang Nam tự mình cướp đoạt các loại công pháp, bù lại kiến thức giải thích của mình, dung nhập vào bên trong Mang Ngục Huyền Thai Kinh, do đó tự mình thôi diễn ra công pháp. Cho tận tới nay hắn cũng là một mình lục lọi tìm kiếm, mà hôm nay rốt cục cũng thấy thần ma cấp cường giả tu luyện Mang Ngục Huyền Thai Kinh, có thể tham khảo, thậm chí hoàn thiện thiếu sót của mình. Đây mới chính là thu hoạch lớn nhất chuyến này của hắn. Giang Nam đi tới trước đạo Mang Ngục Huyền Thai Kinh tạo thành thần thông kia, trong lòng không khỏi cả kinh, chỉ thấy mang ngục này cùng mang ngục của hắn có khác nhau thật lớn. Mang ngục của hắn là mang ngục làm trụ cột, địa thủy phong hỏa, kiến tạo đại lục sông núi biển rộng, kiến tạo vạn vật. Phía trên có mây trắng rằng rạc, trên mây trắng là nhật nguyệt tinh thần. Hắn là dùng mang ngục làm trụ cột, dùng tâm pháp của chư thiên vạn giới chế tạo ra một thế giới. Mà mang ngục trước mắt hắn này là ở phía trước sinh trưởng nhân loại,
ở dưới ma ngục chế tạo ra một cái địa ngục nặng nề, phảng phất là một cây cối sinh trưởng. Ma ngục là hướng về phía trước sinh trưởng căn tu, mà một thế giới địa ngục là thân cảnh của nó. Mà ở trong một ít địa ngục thế giới cũng có thiên địa vạn vật tự nhiên, cũng có cung điện kiến trúc đếm không xuể, phảng phất là từng ngọn Sâm La Điện. Còn có rất nhiều thần ma ngồi ở bên trong Sâm La Điện, dung mạo thiên kỳ bách quái, cũng không phải là cùng một người, đều có khuôn mặt không giống nhau. Đây là vị tiền bối cao nhân tu luyện Ma Ngục Huyền Thai Kinh này khi còn sống đánh chết cường giả sao? Giang Nam thấy khuôn mặt những ma thần này, trong lòng cả kinh. Hắn tu luyện Ma Ngục Huyền Thai Kinh, biết rõ chỗ cường đại của môn công pháp này có thể luyện hóa thần tính của người khác lớn mạnh bản thân. Bất quá hắn ở lúc tu luyện, mặc dù luyện hóa hai tôn thần tính thần ma, nhưng không có cắn nuốt trí nhớ của đối phương. Chẳng qua là đem trí nhớ của đối phương xem một lần liền chém ra trí nhớ của mình, gạt bỏ. Thế nhưng vị cường giả lưu lại thần tông địa ngục trước mắt này lại cắn nuốt luyện hóa trí nhớ của người bị chém giết, biến thành một phần trí nhớ của mình. Do đó ở trong ma ngục sinh ra rất nhiều hư ảnh của thần ma. Đây mới thực là thủ đoạn của ma. Thật ra thì Giang Nam cũng có thể làm được như vậy, cắn nuốt trí nhớ người khác có thể tăng trưởng tầm mắt kiến thức của mình, tăng lên thực lực của bản thân. Thế nhưng tệ đoan cũng không nhỏ, dễ dàng tạo thành trí nhớ người khác cùng trí nhớ của mình hỗn tạp lại với nhau, phân không rõ mình đến được cùng là người nào, bị lạc mất bản thân. Cho nên hắn cũng không có đi ra một bước này, mà là như cũ bảo lưu lấy mình thật tinh khiết. Những thần ma kia bị vị cường giả tu luyện Ma Ngục Huyền Thai Kinh này đánh chết, có khoanh chân ngồi ở trong đại điện cao giọng tụng kinh, có người thì nhặt hoa mỉm cười, tựa hồ là ngộ đạo, có khi là Phật Đà từ bi vô lượng, còn lại là tà ma cùng hung cực ác. Giang Nam đi vào trong tấm ma vực này, mọi nơi đi lại chỉ cảm thấy ma ngục cũng không bài xích mình, thậm chí cùng khí tức của hắn nước sữa hòa vào nhau. Hắn đi xuống ma ngục, đi tới trong một địa ngục nặng nề, đi tới trước một ngọn đại điện. Trong tòa đại điện này, một pho tượng Phật Đà kim chói ngồi nghiêm chỉnh, cao giọng tụng kinh. Tụng chính là một môn kinh văn bí hiểm, tự hồ hướng hắn truyền thụ đạo lý trong thiên địa. Chỉ thấy thiên hoa loạn trụy, vô số thiên nữ tán hoa, đất tuôn ra kim liên, một ngọn tháp cao từ dưới đất xông ra, sinh trưởng ở trong kim liên. Giang Nam lặng yên ngồi một lúc lâu. Phật Đà kia đem kinh văn của mình giảng giải một lần, đột nhiên mở miệng nói: "Ồ hay, người đã nhận được cái áo nghĩa của ta, còn không mau đi đi." Giang Nam đứng dậy tạ ơn, đi tới tầng địa ngục tiếp theo. Trước một tòa Sâm La Điện khác, nơi đó có một pho tượng ma thần mở miệng truyền pháp, cũng nói một kinh điển cực kỳ thâm ảo. Hắn đi qua các địa ngục, nghe đến mấy thần ma đã chết này mở miệng tụng kinh, nghe như si như say vậy. Đợi đi tới trước Sâm La Điện cuối cùng nhất, hắn mới vừa ngồi xuống, chỉ thấy tôn ma thần trong điện kia mở miệng nói: "Tổ tông chưa đầy pháp, thiên đạo chưa đủ sợ." Sao là Ma Ngục Huyền Thai Kinh ư? Ma thần bị đánh chết, làm sao có thể nói ra Ma Ngục Huyền Thai Kinh được đây? Sau lưng Giang Nam không chỉ có sinh ra lạnh lẽo ôm tùm, ngạc nhiên ngẩng đầu nhìn lại, chỉ thấy vị thần ma ngồi trong đại điện này là một đại hán khoanh chân ngồi. Trên đỉnh đầu hắn phá vỡ một lỗ thủng to, một cái chưởng ấn cự đại che ở trên ót, đục lỗ nặng nề. Máu tươi của hắn đọng lại ở trên mặt, vẻ mặt trông rất sống động, lộ ra vẻ kinh ngạc, phảng phất kinh ngạc vì sao mình sẽ bị người từ phía sau đánh lén như vậy. Vị này chính là bản tôn của vị cường giả tu luyện Ma Ngục Huyền Thai Kinh kia sao? Giang Nam thất thanh nói: "Hắn bị giết trong chiến đấu đó, là ai đã hạ thủ có thể đem cường giả bậc này mà đánh chết đi được vậy?" Hắn tinh tế đánh giá đạo chưởng ấn kia, trong lòng sờn gai ốc. Trong chưởng ấn kia tràn đầy khí tức mênh mông cuồn cuộn. Trong thoáng chốc, hắn phảng phất thấy một đại đế cao ở trên 9 tầng trời hạ thủ trưởng. Một trưởng phách ở phía trên đầu Phương Chính đang cùng đối thủ đại chiến. Vị cường giả này là bị một người trong hai vị đại đế từ phía sau lưng đánh lén mà chết đi. Rốt cuộc là vị đại đế nào đánh đến một vị cường giả như vậy đấy? Giang Nam cau mày thật sâu. Tồn tại tu luyện Ma Ngục Huyền Thai Kinh này tuyệt đối không là người yếu. Tu vi của hắn tuyệt đối sẽ không kém Hắc Thiên Ma Tôn, thậm chí có thể nói là mạnh hơn. Vì vậy khiến đại đế chú ý, nên mới đánh đến một chưởng chụp chết hắn. Trong đế chiến tràng diện hỗn loạn, thế nhưng cấp bậc cường giả giống như Ma Tôn, Thần Tôn này thực lực vẻn vẹn chỉ kém Thần Đế, Ma Đế. Bọn họ đang cùng đối thủ giao chiến, phía sau lưng chỉ có thể để cho người tín nhiệm mà ra tay. Từ vẻ mặt vị cường giả này trước khi chết mà xem, người hắn tín nhiệm này cuối cùng lại bán đứng hắn.
từ sau lưng của hắn xuất thủ mà đánh chết hắn. Sa La Ma Đế tự mình xuất thủ giết chết chiến tướng cường đại nhất của mình sao? Giang Nam từ từ thở ra một hơi. Từ trong trường ấn trên đỉnh đầu của vị cường giả này toát ra ma ý tùm, chứng thực cái suy đoán này của hắn. Người này là bị Sa La Ma Đế từ phía sau lưng đánh lén, một kích tới chết. Sa La Ma Đế cũng không có ra vẻ dung người độ lượng, từ phía sau lưng đánh lén giết chết chiến hữu của mình. Bất kể hắn cùng chiến hữu của mình có ân oán gì, ở trên chiến trường thân làm chủ soái giết chết chiến hữu của mình thủy chung là một hành động rất không có phẩm hạnh. Vị cường giả này cùng Hắc Thiên Ma Tôn giống nhau, tu luyện Mang Ngục Huyền Thai Kinh, chẳng lẽ là người khai sáng Mang Ngục Huyền Thai Kinh sao? Giang Nam tự đánh giá trong chốc lát, hủy bỏ ý kiến của mình. Vị địa ngục cường giả này tu luyện Mang Ngục Huyền Thai Kinh, cắn nuốt trí nhớ người khác. Hắn luyện trí nhớ người thành một phần của mình, biến thành thần ma trong địa ngục. Làm như vậy có thể nói ma trung chi ma. Thế nhưng cho Giang Nam cảm giác cách cục người này ít đi một chút, còn lâu mới có thể thể hiện ra loại bá đạo tổ tông chưa đầy pháp, thiên đạo chưa đủ sợ kia được. Cường giả như vậy mặc dù hãn hữu có 102, nhưng còn mở không được loại công pháp Mang Ngục Huyền Thai Kinh này. Hắn cũng là một vị truyền nhân của Mang Ngục Huyền Thai Kinh. Đã biết 3 vị truyền nhân của Mang Ngục Huyền Thai Kinh, 2 người đã chết, hôm nay chỉ còn lại có một mình ta. Nghịch thiên mà đi, thiên chi thất phạt, cái này chẳng lẽ là trừng phạt đối với tổ tông chưa đầy pháp, thiên đạo chưa đủ sợ sao? Giang Nam khoanh chân mà ngồi, lặng lặng lắng nghe vị địa ngục cường giả này miệng tụng Mang Ngục Huyền Thai Kinh. Công pháp tiền kỳ của Mang Ngục Huyền Thai Kinh của vị địa ngục cường giả này cùng hắn từ Giang Tuyết đạt được kinh văn không có bao nhiêu khác biệt, nhưng kinh văn đến đạo đài bắt cảnh liền bắt đầu sinh ra sự khác nhau. Hơn nữa sự khác nhau thật lớn, cùng Giang Nam khai sáng đạo đài bắt cảnh tâm pháp hoàn toàn đi lên hai cái cực đoan, phảng phất hoàn toàn là hai loại tâm pháp. Bất quá hai loại tâm pháp này đều có được căn cơ đồng dạng, đó chính là tổ tông chưa đầy pháp, thiên đạo chưa đủ sợ. Vì vậy mặc dù công pháp bất đồng, đi lên hai loại cực đoan khác nhau, thế nhưng lại cùng một loại tâm pháp. Đây cũng chính là chỗ đặc biệt của Mang Ngục Huyền Thai Kinh. 1000 người tới tu luyện Mang Ngục Huyền Thai Kinh có thể tu luyện ra 1000 loại bổn nguyên. Mỗi một bổn nguyên cũng rất là bất đồng, riêng phần mình có giải thích của mình. Gặp gỡ bất đồng, lĩnh ngộ bất đồng, tạo thành Mang Ngục Huyền Thai Kinh cũng có bổn nguyên bất đồng, thậm chí cũng có sự phân chia mạnh yếu. Thế nhưng quy tắc chung của Mang Ngục Huyền Thai Kinh là giống nhau, đều chỉ có thần thông bắt cảnh tâm pháp làm trụ cột. Chuyện cho tới bây giờ, Giang Nam đã có thể khẳng định suy đoán của mình, đó chính là Mang Ngục Huyền Thai Kinh đúng là chỉ có thần thông bắt cảnh tâm pháp. Tâm pháp đến tiếp sau là cần mình tự đi lĩnh ngộ khai thác. Phương pháp pháp tổ tông, đạo thiên đạo chi đạo, như thế phương có thể làm được tổ tông chưa đầy pháp, thiên đạo chưa đầy sợ, nhanh nhẹn mở ra pháp của tổ tông, nhanh nhẹn mở ra đạo của thiên đạo. Vị cường giả địa ngục nói Mang Ngục Huyền Thai Kinh này cũng hết sức tinh diệu, thậm chí còn trên tâm pháp hắn khai sáng, đại biểu người này có thành tựu chí cao. Giang Nam tinh tế lắng nghe, càng nghe đối với vị địa ngục cường giả này liền càng bội phục. Người này đã đem địa ngục ma đạo nghiên cứu đến cực hạn, có một loại siêu thoát cổ nhân, siêu thoát thiên đạo. Đợi Mang Ngục Huyền Thai Kinh đến ma thần cảnh giới đã khô khan tối tăm đến trình độ Giang Nam xa xa không cách nào mà hiểu được, xen lẫn vô số đạo tắc ở trong đại điện này chảy xuôi. Đợi đến thần chủ ma tôn cảnh giới lại càng giống như thiên thư, đạo tác giống như thiên đạo, làm cho người ta có một loại đại khí thế, nghịch thiên cải mệnh, thay đổi thiên đạo. Bất quá Giang Nam vẫn từ trong kinh văn cảm nhận được một loại đại nghị lực càn quét thiên đạo cũ, sáng chế thiên đạo mới, đại chí nguyện to lớn. Có trách tại sao Sa La Ma Đế lại muốn giết chết hắn ta, đổi lại là ta cũng muốn giết chết hắn. Giang Nam không khỏi than thở nói, hắn muốn thay trời đổi đất, diệt trừ trật tự cũ, sáng chế trật tự mới. Mình liền đại biểu cho thiên đạo, mình chính là thiên đạo. Sa La Ma Đế thân là đại biểu của trật tự cũ, thiên đế thống trị địa ngục vũ trụ. Nếu như thiên đạo bị đổi, Sa La Ma Đế tự nhiên phải vứt bỏ địa vị của mình rồi. Đây là sự tán dương đối với vị địa ngục cường giả này, có thể cường đại đến uy hiếp được địa vị ma đế, thậm chí làm cho Sa La Ma Đế phải đánh lén mới có thể giết chết hắn được. Cái này bản thân chính là một loại tán dương đối với vị cường giả này. Mang Ngục Huyền Thai Kinh của vị cường giả địa ngục này thật sự tối tăm và khó hiểu, trong từng văn tự, từng âm phù bao hàm vô cùng tin tức. Giang Nam qua loa đại khái chỉ đem những kinh văn này ghi nhớ hết, tạm khắc lại tương lai từ từ nghiên cứu. Qua một lúc lâu, vị ma tôn này phát ra thanh âm mới dần dần bình thường,
Thế nhưng Giang Nam như cũ ngồi không dậy, tinh tế lĩnh hội. Hắn không có đi thử tìm hiểu cảnh giới tâm pháp của vị ma tôn ma thần này, mà là chuyên tấn công đạo đài bắt cảnh tâm pháp. Đạo đài bắt cảnh của người này tu luyện là ma đạo trong địa ngục, trong đó dung hội không biết bao nhiêu loại công pháp. Thế nhưng Giang Nam tự nghĩ ra đạo đài bắt cảnh tâm pháp cùng tâm pháp do người này khai sáng so sánh cũng không thua kém gì, có sở trường riêng. Đây là địa phương để cho hắn vui mừng. Hiện tại hắn cố gắng đem ma ngục huyền thai kinh của vị ma tôn này dung nhập vào trong ma ngục huyền thai kinh của mình, chân chính làm được chính ma kiêm tu. Huyền ma gồm nhiều mặt. Mấy tháng thời gian sau, khí tức của Giang Nam kịch liệt suy yếu, thần đài của hắn dẫn đầu phân giải hóa thành hư vô. Tiếp theo là huyền đài, đạo đài, liên đài, giao đài, linh đài. Từng ngọn đạo đài lần lượt tan rã hóa thành hư ảo. Tu vi cảnh giới của hắn thoáng cái từ đạo đài lục trọng rơi xuống đến thần thông bát trọng. Tu vi xuống dốc không phanh, khí tức suy yếu tới cực điểm. Hắn chỉ còn lại có thần thức cùng thân thể cường đại. Đột nhiên linh dịch, ma linh dịch từ trong tử phủ hắn điên cuồng tuôn vào trong thể nội, hóa thành pháp lực cuồng bạo. Pháp lực điên cuồng hướng về phía trước tăng lên. Trong mấy hơi thở, hắn liền lần nữa tu thành linh đài. Phong vân hội tụ, một đóa kiếp vân ứng kiếp mà sinh, treo ở trên đỉnh đầu của hắn. Đóa kiếp vân này rộng lớn mấy trăm dặm, thiên lôi ầm ầm, thế nhưng không có xúc động ma ngục địa ngục chút nào, cũng chưa từng kích phát thần thông của mấy vị ma môn này tàn lưu để lại. Đóa kiếp vân này chỉ nhằm vào một người, đó là Giang Nam. Kiếp vân giống như thủy ngân trầm trọng, đông nghịt một mảnh. So sánh với Giang Nam ban đầu tu thành linh đài gây ra lôi kiếp thì muốn cường đại hơn, không biết gấp bao nhiêu lần. Đóa kiếp vân này còn đang trong quá trình nổ lên. Tu vi của Giang Nam rõ ràng đột phá, tu thành đệ nhị tọa đạo đài, giao đài. Linh đài lôi kiếp chưa bộc phát, đóa kiếp vân thứ hai liền bắt đầu điên cuồng mà ngưng tụ. Đóa kiếp vân này so sánh với linh đài kiếp vân lớn hơn nữa, càng thêm trầm trọng. Hai đóa treo cao ở đỉnh đầu của Giang Nam tản mát ra một cỗ khí tức sơ xác tiêu điều. Một đạo sấm sét đánh xuống. Giang Nam làm như không có cảm giác gì, tiếp tục điên cuồng tăng lên pháp lực. Không qua bao lâu, đạo đài liên đài được tạo thành, đóa kiếp vân thứ ba cũng đang không ngừng mà nổi lên. Sau đó là đệ tứ đạo tọa đài, đệ ngũ đạo huyền đài, đệ lục đạo thần đài. Giang Nam lấy tốc độ trước nay chưa từng có mà tăng tu vi lên. Đỉnh đầu hắn cũng có một tia ý thức xuất hiện, 6 đóa kiếp vân. Một đóa so sánh với một đóa lại càng cường đại hơn. Hình dáng 6 đóa kiếp vân giống như bảo tháp móc ngược vậy. Vô số lôi đỉnh tương liên hóa thành lôi kiếp uy lực càng thêm cường đại, ầm ầm mà đánh xuống, thẳng tắp rơi vào đỉnh đầu của hắn. Lôi đỉnh như kiếm chém thân thể hắn, chém thần hồn của hắn, chém thần thức của hắn, muốn đem hắn hóa thành tro bụi. Giang Nam đắm chìm trong lôi đỉnh vẫn không nhúc nhích được, như cũ điên cuồng tăng pháp lực lên. Sau một lúc lâu, trong cơ thể hắn có một loại đạo văn trước đó chưa từng có tràn ra. Ở chung quanh hắn câu liên kết hợp, hóa thành hắc bạch nhị khí, tạo thành một âm dương cự đại. Đây là đạo văn hóa thành âm dương nhị khí. Âm dương nhị khí quay chung quanh hắn, nhẹ nhàng chuyển động, liền sinh ra một lực hủy diệt cường đại, đồng thời tích chứa sinh cơ vô cùng, để cho thân thể của Giang Nam nửa khô lại lửa quang vinh. Đây chính là sinh tử đài cảnh. Hắn nhất cỗ tác khí xông lên sinh tử đài cảnh, nhất thời dẫn phát lưỡng trọng đại kiếp. Đệ nhất trọng đại kiếp chính là đóa kiếp vân thứ 7. Đạo kiếp vân này mới vừa tạo thành, liền cùng với lục đại kiếp vân khác tương liên, đặt ở trên lục đại kiếp vân, đem kiếp vân khác đồng hóa, biến thành một âm dương ngư cự đại chuyển động. Răng rắc, răng rắc. Trong âm dương ngư có hai đạo thiểm điện đánh rớt, một âm một dương hủy diệt hết thảy. Hai đạo thiểm điện này rơi vào trên người của Giang Nam, thân thể phòng ngự của hắn vẫn lấy làm kiêu hạo, nhất thời chống đỡ không được. Ứng với lôi quang hé ra, hai miệng vết thương sâu nhìn thấy xương. Kiếp vân âm dương ngư ở giữa không trung, mỗi một lần chuyển động liền có âm dương lôi đỉnh đánh xuống, mà tốc độ âm dương ngư chuyển động cũng càng lúc càng nhanh hơn, tốc độ lôi đỉnh đánh xuống cũng càng lúc càng nhanh. Trong khoảnh khắc, trên người Giang Nam liền hiện đầy vết thương, máu tươi lâm ly, lực hủy diệt cường đại, thậm chí để cho vết thương của hắn không cách nào khép lại được. Mà cùng lúc đó, hắn còn muốn đối mặt với đệ nhị trọng đại kiếp, đó chính là sinh tử đài. Sinh tử đài là cảnh giới nguy hiểm nhất của tu sĩ. Tu sĩ tu luyện tới cảnh giới này có thể sống sót chưa tới 1 thành, 9 thành tu sĩ là chết ở một cảnh giới này. Trên sinh tử đài phân ra sinh tử. Sinh tử đài không chỉ có ma diệt thân thể tu sĩ, giống như trước ma diệt thần trí, thần hồn của bọn hắn, câu diệt thần hồn của bọn họ. Hơn nữa trận đại kiếp này chính là tùy pháp lực bản thân tu sĩ tới thúc giục.
tu vi càng mạnh, gặp gỡ kiếp nạn cũng càng mạnh, uy lực hóa thành sinh tử đài cũng càng lớn, tỷ lệ tử vong cũng càng nhiều hơn. Tu sĩ luyện tới một bước này cũng cần trước thời hạn tới tăng cường đại nhục thể của mình, tăng cường lục phủ ngũ tạng, tăng lên thần hồn thần thức. Thậm chí luyện không biết bao nhiêu pháp bảo tới võ trang cho mình mới dám bước vào cảnh giới này. Thế nhưng dù cho như vậy, tỷ lệ tử vong cũng cao tới 9 thành. Lấy tu vi từ trước của Giang Nam, vượt qua sinh tử đài cũng không khó khăn mấy. Thế nhưng hôm nay hắn dung hợp địa ngục ma tôn, ma ngục huyền thai kinh, một lần nữa tu luyện đạo đài, pháp lực so với trước mạnh mẽ không dưới gấp đôi, rốt cục để cho hắn ở sinh tử đài gặp đại kiếp cũng so sánh với trước tăng lên gấp đôi. Cái này vượt ra khỏi phạm vi nhục thể của hắn có thể thừa nhận được. Thần thức thần hồn của hắn có thể chịu đựng được âm dương nhị khí ở sinh tử đài thắt cổ, thế nhưng thân thể ngược lại trở thành cản trở của hắn. Ở lôi kiếp cùng sinh tử đài, lưỡng trọng đại kiếp oanh kích, máu thịt của hắn tung bay, từng cục huyết nhục bị âm dương nhị khí bổ ra cắn nát, hóa thành âm dương nhị khí. Mà Giang Nam như cũ đau khổ chống đỡ, cũng không có sử dụng pháp bảo của mình tới chống cự hai đạo đại kiếp này, mà là tiếp tục lấy thân thể đơn thuần mà chống lại. Không qua bao lâu, máu thịt của hắn bị phách toái sạch sẽ, chỉ còn lại có một bộ bạch cốt, lục phủ ngũ tạng rõ ràng có thể thấy được. Đột nhiên xương cốt của hắn cũng phát ra một tiếng giòn vang, xuất hiện một tiếng vỡ. Xương cốt của Giang Nam tham tưởng thân thể cấu tạo của Ma La Thập, thậm chí đem đạo văn khắc ở trên xương cốt. Trừ những cái đó ra, trên xương cốt của hắn còn có văn lạc xương cốt của Tiên Thiên Thần Ma, trình độ cứng rắn có thể sánh ngang Động Thiên Chi Bảo. Nhưng cho dù như vậy, ở dưới lưỡng trọng đại kiếp, xương cốt của hắn cũng sắp vỡ toái. Cái này nói rõ lưỡng trọng đại kiếp này uy lực đã đạt tới trình độ Động Thiên Chi Bảo, có thể hoàn toàn hủy diệt được hắn. Nếu như xương cốt không chịu nổi lưỡng đại trọng kiếp này, Giang Nam thế tất bỏ mình, thân tử đạo tiêu, thần hồn cũng bị câu diệt. Ta đấy, đúng là khoảnh khắc này đấy. Xương cốt của Giang Nam trong khoảnh khắc liền hiện đầy vết rách, mà chính vào lúc này, ma ngục bên trong mi tâm của hắn, một quả linh đan lóng lánh kim chói bắt đầu tản mát ra dược lực cuồng bạo, chỉ trong một thoáng tràn vào trong thân thể đổ nát của hắn. Trong viên nội đan này có một tôn thần nhân, thể hiện ra thân thể cường đại do thiên cung xây dựng mà thành, dược lực phát ra, chỉ thấy mặt ngoài xương cốt của Giang Nam, tiếng vỡ ra lập tức phục hồi như cũ, huyết nhục được diễn sinh, mạch máu sinh trưởng, kinh lạc hiện đầy, gân mạch được sinh ra, da cũng nhanh chóng được diễn sinh. Dược lực của Thánh Linh Đan bị hắn kích thích, bắt đầu cải tạo nhục thể của hắn. Dược lực không gì so sánh nổi, tràn ngập toàn thân của hắn, nhanh chóng cải tạo nhục thể của hắn, để cho huyết nhục điên cuồng tiến hóa, cường độ thân thể không ngừng đề thăng. Thánh Linh Đan này, Giang Nam một mực chậm chạp luyện hóa dược lực trong đó, mà hôm nay hắn đem tốc độ luyện hóa dược lực tăng lên gấp trăm lần, nghìn lần. Nhục thể của hắn tăng lên biên độ sẽ kinh người ra sao đây? Thân thể không ngừng tăng cường, mặc dù sinh tử kiếp cùng thiên kiếp còn có thể đối với nhục thể của hắn tạo thành thương tổn, thế nhưng đã không cách nào suy giảm tới căn bản của hắn được, nguy hiểm đến tính mạng của hắn được. Không chỉ có như thế, Giang Nam ở luyện hóa Thánh Linh Đan, đồng thời kích thích một mai linh đan khác là Như Ý Đan, để cho nhục thể của thần thức của mình cùng chung đồng tiến. Thần thức cường đại của Như Ý Đan bộc phát ra, để cho thần thức của hắn cũng đang không ngừng tiêu thăng. Thần thức của hắn nguyên vốn đã tu thành Ngọc Kinh cảnh, ngắn ngủi nửa canh giờ, thần thức Ngọc Cung cũng đã được luyện thành, hướng tầng thứ 7 thần phủ chạy nước rút. Qua một lúc lâu, Giang Nam đem linh lực của Thánh Linh Đan cùng Như Ý Đan luyện hóa 1/10. Thiên kiếp vừa mới bình thường xuống, tu vi thần thức của hắn cũng thuận lợi đột phá Ngọc Cung cảnh, đạt tới Động Thiên cảnh. Thần thức đạt tới Động Thiên cảnh đã bắt đầu tiếp xúc đến hư không quy tắc, thần thức cường đại đến trình độ có thể dò xét hư không. Loại cường độ thần thức này có thể xuyên thấu qua hư không, là trụ cột để luyện chế Động Thiên Chi Bảo xuyên qua hư không. Rất nhiều thiên cung cường giả có thể một chưởng đánh vỡ hư không, là bởi vì trước tu luyện tới Động Thiên cảnh, hiểu rõ hư không quy tắc. Hơn nữa, thần thức đạt tới Động Thiên cảnh còn đối với Giang Nam có chỗ tốt lớn hơn nữa. Hắn vốn là luyện hóa tăng lên huyết nhục của bản thân, chẳng qua là ở trong huyết mạch lấy trận pháp mở ra một không gian nho nhỏ chứa đựng dung nạp càng nhiều pháp lực, mà hiện tại thần thức tu thành Động Thiên là có thể đem huyết mạch của mình lấy thần thức mở ra từng cái Động Thiên, có thể dung nạp pháp lực tăng lên không chỉ gấp 10 lần. Mấu chốt nhất chính là tất cả hạt xây dựng thành nhục thể của hắn cũng có thể đồng dạng mở ra Động Thiên, dung nạp càng nhiều pháp lực cùng đạo văn, đem thân thể luyện thành một đại Động Thiên. Trước có thân thể pháp lực hoàn toàn bước vào Động Thiên cảnh.
Nếu như làm được một bước này, chính là thần thức động thiên, thân thể động thiên. Hơn nữa, thần hồn của hắn đã tu thành huyền thai kim nhân, đạt tới độ cao của thần ma. Giang Nam ở một trình độ nào đó hoàn toàn có thể nói là động thiên cảnh tu sĩ. Cái hắn thiếu sót chỉ là tu vi cảnh giới mà thôi. Bất quá, bởi vì tu vi cảnh giới hạn chế, để cho pháp lực của hắn không cách nào tăng lên tới trình độ vô cùng biến thái được. Cái này cố nhiên hạn chế tăng lên cảnh giới của hắn, thế nhưng đồng thời cũng có một chỗ tốt, đó chính là căn cơ vững chắc. Giang Nam chậm rãi đứng dậy, hướng thi thể vị ma tôn trong đại điện kia thi lễ, yên lặng thối lui khỏi không gian địa ngục này. 3 người tu luyện Ma Ngục Huyền Thai Kinh, một người chết trong tay Sa La Ma Đế, một người chết trong tay Giang Tuyết tỷ tỷ, chỉ còn lại có ta một mình lục lọi đi về phía trước thôi. Trong lòng của hắn sinh ra một loại cảm giác tịch mịch như có như không. Hai cái vũ trụ, vô số thế giới, tu sĩ đâu chỉ hàng tỷ hàng vạn, thế nhưng cùng hắn sống vai đi không có một người nào cả, không có một người nào. Hắn chỉ có thể một mình tìm tòi, một mình thăm dò, tìm kiếm con đường đi tới của mình mà thôi. Sinh tử kiếp như cũ đang không ngừng tôi luyện nhục thể của hắn, muốn ma diệt hắn. Ở trong sự ma diệt này, đối với nhục thể của hắn mà nói cũng là một loại chu luyện. Sinh tử đài chính là một cái cảnh giới như vậy, độ không qua chính là chết, vượt qua sẽ tu vi tăng tiến. Giang Nam tiếp tục đi lại trong đế chiến chi địa, nhìn thấy từng loại thần ma thần thông, thiên kỳ bách quái cho hắn dẫn dắt rất lớn. Mỗi lần nhìn thấy một loại thần thông, hắn sẽ dừng lại tham quan học tập, từ chút ít thần thông đạo tắc này lĩnh ngộ ra đại đạo của tiền bối tiên hiền, để giúp hắn tăng lên giới hạn kiến thức của bản thân, tích lũy kiến thức nội tình phong phú. Tu luyện Ma Ngục Huyền Thai Kinh cũng không phải là vô địch. Kết quả của Hắc Thiên Ma Tôn cùng vị ma tôn kia đã chứng minh điểm này. Bất quá, Ma Ngục Huyền Thai Kinh cũng là một loại công pháp có tiềm lực cùng tính dẻo dai rất lớn. Tích lũy kiến thức càng nhiều, liền càng có thể đến gần với vô địch. Thử nghĩ một chút, còn có chỗ nào có thể so với trong đế chiến chi địa này, tích chứa thần thông cùng công pháp lại càng thêm phong phú, càng thêm có thể làm cho hắn ở trong thời gian ngắn tích lũy ra kiến thức vô cùng phong hậu đây. Ở trong chiến đấu, uy lực pháp bảo cố nhiên kinh người, thế nhưng pháp bảo cũng không phải là vạn năng, ở trên biến hóa xa xa không kịp với thần thông. Thần thông thiên biến vạn hóa làm cho người ta khó lòng mà phòng bị. Kỳ quái, tại sao không có nhìn thấy Quang Vũ Thần Đế cùng Sa La Ma Đế lưu lại dấu vết thần thông vậy? Sao? Chẳng lẽ trong đế chiến chi địa không chỉ có một mình ta sao? Giang Nam trong lòng cả kinh, cảm giác được một cỗ khí tức kinh khủng từ phía trước truyền đến, như thần như ma, kinh khủng như uyên, cho hắn cảm giác bị áp bách vô cùng lớn. Hắn lặng lẽ đi thẳng về phía trước, không qua bao lâu liền đến một mảnh hoang nguyên. Chỉ thấy nơi này là bầu trời bao la, phía trên nổ lơ lửng vô số thi thể, lấy ngàn mà tính, giống như từng ngọn đại lục. Rõ ràng là thần ma chết trận lưu lại thi thể nơi đây. Thần ma cũng không dễ dàng chết đi như vậy, bọn họ người mang đạo tác đã luyện đến mỗi một góc trong thân thể. Mỗi một thần ma cũng là bất tử chi thân, trừ khi thọ nguyên hao hết, nếu không sẽ không dễ dàng giết chết bọn họ. Cho dù thân thể bọn họ chỉ để lại một chút huyết nhục, cũng có thể diễn sinh ra thân thể đầy đủ mới. Chỉ có hoàn toàn phá hủy nhục thể của bọn hắn mới có thể chém sát được thần ma. Hai thần ma thực lực không kém bao nhiêu, muốn giết chết đối thủ chỉ có mượn pháp bảo luyện hóa đạo tắc của đối thủ, phá vỡ bất tử chi thân của đối phương. Thế nhưng quanh thân thi thể thần ma nơi đây, đạo tác cũng đã tan thành mây khói. Thời điểm đối thủ giết chết hắn, đã lau đi đạo tác toàn thân bọn họ, trực tiếp phá vỡ bất tử chi thân của bọn họ. Cái này nói rõ đối thủ ra ngoài bọn họ quá nhiều, trên căn bản dưới một kích liền đánh chết bọn họ. Nơi này hẳn là chủ chiến tràng của đế chiến, hai vị đại đế lưu lại dấu vết giao thủ, hơn phân nửa đang ở phụ cận rồi. Giang Nam nhìn lại mọi nơi nhưng không có phát hiện bất kỳ dấu vết giao thủ nào lưu lại. Trong lòng đang buồn bực, đột nhiên một thanh âm truyền đến, thản nhiên nói: Ồ, một tiểu bối đạo đài bắt cánh lại có thể tiến vào đế chiến chi địa, còn có thể sống đi tới đây, thật là khó có được. Giang Nam trong lòng cả kinh, theo tiếng nhìn lại, chỉ thấy một thân ảnh dị thường cao lớn hiện ra ở phía trước. Trên cao nhìn xuống hắn, đây là một ma thần địa ngục sinh ra ba đầu, mi tâm có mắt dọc, phía sau đạo tác phiêu giật, giống như băng lượn lờ, đứng ở nơi đó giống như chúa tể cao cao tại thượng. Trong mỗi một đạo băng cũng mở ra từng cái thời không, ẩn chứa pháp lực khôn cùng, mạnh mẽ đến nỗi kinh khủng. So sánh với lúc trước Giang Nam gặp qua hết thảy thần ma, lại còn muốn kinh khủng hơn. Đại Xích Thiên thần chú, tên tiểu bố này phảng phất là tộc nhân của ngươi. Ma thần địa ngục kia mở miệng cười nói:
có thể đi tới đây là một nhân tài. Đại Xích Thiên thần chủ, Xích Viêm thần tộc các ngươi thật là khiến ta hâm mộ mà. Lại có thêm một vị tộc nhân tiền đồ vô lượng. Hey, Hồn Thiên thần tộc ta làm sao lại không có gặp phải chuyện tốt như vậy chứ? Sao? Tiểu bối của Xích Viêm thần tộc ta sao? Giang Nam đột nhiên nghe được một thanh âm quen thuộc truyền đến, không khỏi dùng mình một cái. Chỉ thấy một bóng ma cự đại đem mình mà che giấu. Đại Xích Thiên thần chủ 4 đầu 4 tay đột nhiên hiện ra ở trên đế chiến chi địa này, dương dương đắc ý nói: Ồ, quả nhiên là người của tộc ta mà. Hồn Thiên thần chủ, ngươi không nên hâm mộ. Tộc ta nhân tài xuất hiện lớp lớp vượt xa Hồn Thiên thần tộc các ngươi nhiều. Tôn Hồn Thiên thần chủ kia cười lạnh một tiếng nói: Nói ngươi mập, ngươi liền thở gấp lên. Đại Xích Thiên thần chủ, tộc nhân của ngươi tranh khí, ngươi còn không phải vẫn là té ngã sao? Ngay cả đại kế xâm lấn huyền minh nguyên giới cũng bị một tên tiểu quỷ phá hư. Thậm chí ngay cả hóa thân cũng bị tiểu quỷ kia luyện hóa được, đưa đến đại kế xâm lấn huyền minh nguyên giới thất bại trong gang tấc kia. Giang Nam cúi đầu trong lòng nói thầm hô hỏng bét. Hắn hồn nhiên không ngờ rằng lại sẽ ở loại địa phương đế chiến chi địa này gặp phải Đại Xích Thiên thần chủ. Nếu như Đại Xích Thiên thần chủ biết ta chính là người phá hư đại kế của hắn ta, vậy thì việc vui lớn rồi. Đại Xích Thiên thần chủ giận tím mặt, lạnh lùng nói: Hồn Thiên thần chủ, chúng ta là lão đại, đừng nói lão nhị. Người xâm lấn ngọc xanh thế giới còn không phải là bị thần minh nơi đó phát hiện bạch cốt chi thành, đem tượng thần của ngươi mà đập nát hay sao? Hồn Thiên thần chủ phẫn nộ không dứt, lúng túng nói: Hư đại kế của ta chính là thần minh, thế nhưng làm xấu đại kế của ngươi là một tên tiểu quỷ nhân loại. Nói đến mất mặt, vậy thì ngươi mất mặt hơn một chút rồi. Đợi đả thông chư thiên vạn giới, lão tử nhất định phải tự mình đi huyền minh nguyên giới, đem cái tên tiểu quỷ kia bảo chế mấy vạn năm mới được. Sắc mặt Đại Xích Thiên thần chủ thật không tốt mà nhìn, cúi đầu nhìn về phía Giang Nam, sắc mặt hòa hoãn xuống, ha hà cười nói: Tiểu quỷ, ngươi ngẩng đầu lên để cho ta nhìn ngươi xem, có thể xâm nhập đến chiến tri địa này, như vậy ngươi là một nhân tài, ta muốn đại lực tài bồi ngươi. Giang Nam kiên trì ngẩng đầu lên. Đại Xích Thiên thần chủ liếc hắn một cái, hơi ngẩn ra suy tư nói: Tiểu quỷ này có chút quen mặt, phảng phất như đã gặp ở nơi nào rồi thì phải. Lão tổ có thể quên mất rồi. Giang Nam nháy mắt mấy cái, cúi đầu nói: Vãn bối từng ở trong một cuộc thịnh hội gặp qua lão tổ hóa thân phủ xuống, chẳng qua là người quá nhiều, vì vậy lão tổ không nhớ rõ vãn bối thôi. Hắn mới vừa rồi nhìn thấy Đại Xích Thiên thần chủ, liền trong lòng biết không ổn, vặn vẹo xương cốt bộ mặt, thay đổi thanh tuyến, đem tướng mạo của mình thay đổi hoàn toàn. Đại Xích Thiên thần chủ như có điều suy nghĩ, gật đầu nói: Nơi này đã là giải đất trung tâm của đế chiến chi địa, so sánh với phía ngoài nguy hiểm hơn gấp trăm ngàn lần, thậm chí có đại đế dư ba lưu lại. Đối với thần chủ chúng ta mà nói, đi vào cũng khó tự vệ. Người lại có thể tới đây thực là không dễ gì. Người mau thối lui khỏi nơi đây, tránh cho Xích Viêm thần tộc ta vẫn lạc thêm một nhân tài. Giang Nam mừng rỡ trong lòng, đang muốn rời đi, đột nhiên Hồn Thiên thần chủ cười nói: Đại Xích Thiên thần chủ, ngươi thật là ngu ngốc mà. Cái tên tiểu quỷ này có thể đi tới đây hơn phân nửa là may mắn. Ngươi để cho hắn lui về, sợ rằng liền không có cái vận khí này rồi. Nếu chết ở chân nửa đường thì như thế nào cho phải đấy? Ồ, là ta suy nghĩ không chu toàn rồi. Phải, chính xác. Đại Xích Thiên thần chủ gật đầu, hướng Giang Nam nói: Ngươi không cần đi trở về, đi theo ta. Có ta ở đây, quả quyết có thể bảo vệ ngươi chu toàn. Đợi rời khỏi đế chiến chi địa, ta muốn đích thân dạy ngươi. Đi theo ở bên cạnh Đại Xích Thiên thần chủ, thời gian càng dài, khả năng bại lộ liền càng lớn hơn. Nếu Đại Xích Thiên thần chủ nhận ra ta chính là người làm hư đại kế của hắn ta kia, vậy thì chết không có chỗ chôn rồi. Trong lòng Giang Nam âm thầm kêu khổ, đi theo phía sau hai vị địa ngục ma thần này, hướng trung tâm của đế chiến chi địa đi tới. Hắn mặc dù muốn rời đi, Đại Xích Thiên thần chủ cũng sẽ không cho phép. Vị thần chủ này đối với hậu bối của mình rất là chiếu cố, một lòng muốn tài bồi hắn, há có thể phóng hắn xuất nhập nguy hiểm nữa đây.